Chào các bạn, tôi là Minichiu. Trong tập này tôi sẽ giới thiệu đến các bạn tiến hóa bản Liệp Khải Mã Soái. Nhân vật Liệp Khải Mã Soái tôi đã giới thiệu qua ở tập 23. Các bạn có thể ấn vào phần gợi ý để tham khảo. Nếu các bạn để ý thì từ những tập đầu tiên tôi đi một lượt tất cả những mẫu tiến hóa bản rồi mới đến đồ chơi nhập vai. Có thể nói tôi có một tình cảm đặc biệt với dòng tiến hóa bản. Có một số bạn mới xem thì hỏi là tại sao phần eo của Lava lại nhỏ và vô lý như vậy? Tại sao Mã Soái lại không giống phim? Tôi xin trả lời luôn, vì đây là đặc trưng của dòng tiến hóa bản. Tiến hóa bản là dòng đồ chơi có chỉnh sửa tạo cảm giác ngầu hơn và quái hơn so với thiết kế gốc trong phim. Nếu bạn nào muốn thiết kế sát với phim thì có thể lựa chọn các dòng phổ thông và khớp hạn chế hơn như khả lộng bản hay mô hình nhựa dẻo. Về thiết kế bao bì thì tương tự các đời trước, tuy nhiên màu sắc thì có chút thay đổi. Hộp nửa trắng nửa đen thay vì đen hoặc trắng hoàn toàn như các đời trước. Hình ảnh nghệ thuật trên cánh cửa phía trước không còn là chữ viết thư pháp mà thay vào đó là phông chữ thường, làm tôi có cảm giác mất đi một phần giá trị. Các mẫu tiến hóa bản không có giấy hướng dẫn mà in giới thiệu chung chung ở mặt sau. Dù sao cách sử dụng cũng khá dễ mò nên chúng ta có thể tạo thông cảm cho Audi. Các bạn cùng tôi quan sát trong hộp nhé. Các bạn có thể thấy cách sắp xếp khay tận dụng tối đa diện tích trong hộp. Nắp khay giống dòng Khải truyền có kẹp chắc chắn vào khay, không sợ lỡ tay nghiêng làm đổ hết các thứ như trước. Vũ khí đi kèm thì chỉ có bá diễm hào phích đao và bá diễm đè dạng mở. Lần này sự lược bất vũ khí thì có vẻ hợp lý, vì nếu cho thêm thì không biết xếp vào đâu. Tôi dỡ khay để các bạn quan sát đồ chơi nhé. Trước mắt các bạn là tiến hóa bản Liệp Khải Mã Soái với thiết kế dựa trên hình tượng võ tướng phong kiến Trung Quốc. Tiến hóa bản thì không khác bản gốc quá nhiều, đáng chú ý chỉ là phần thân đô hơn, thay quần và bờm thành màu trắng. So sánh với bổ tướng carbon thì đã cải thiện rất nhiều. Nếu phần váy của bổ tướng làm giống Liệp Khải thì đã không có chuyện thế này. Các khớp nhỏ màu cam ở váy của bổ tướng rất giòn và dễ gãy, khi chơi các bạn nên để ý. Về khoản nhựa trong thì Liệp Khải cũng được làm chi tiết hơn. Ở bổ tướng thì viên ngọc ở trán và ngực đáng lẽ lên làm bằng nhựa trong thì Audi lại đúc bằng nhựa màu khác và sơn lên. Phần mặt đai của Mã Soái được đúc bằng nhựa trong sẵn rồi nhưng Audi lại sơn đè lên. Vấn đề sơn đè này cũng có ở một số mẫu tiến hóa bản khác, ví dụ như Viêm Long, Đế Hoàng và Bổ Vương. Điểm mới làm dòng Liệp Khải có cảm giác cao cấp hơn, đó là có tô lần chìm và waxing. Các dòng trước thì hiệu ứng sơn này chỉ có ở hình mẫu ngoài hộp và các bản giới hạn của Viêm Long và Đế Hoàng. Tuy một số chỗ sơn hơi lem nhưng có thể coi đây là một bước đi đáng ủng hộ. Các mẫu tiến hóa bản có tỷ lệ 1/10 và cao khoảng tầm 12 đến 20 cm so sánh với Viêm Long và Lava, Bổ Vương và Đế Hoàng. Đế Hoàng là khả động bản năm 2009, tỷ lệ 1/12, cao bằng SZ Figure. Và đây là tiến hóa bản Đế Hoàng. Nếu bạn nào quan tâm thêm thì tôi có thể so sánh với Triệu Vân và Bác Sư Ấn. Về biên độ khớp thì nửa thân trên có chút giới hạn. Tay của Mã Soái thì không nhấc được lên hết cỡ vì chốt để gắn giáp vai đặt quá thấp. Vẫn còn nhiều diện tích nhưng không hiểu tại sao họ lại đặt như vậy. Phần bụng thì cũng có khớp nhưng bị giới hạn và không gập được. Nếu khớp bụng kéo dài được như dòng Khải truyền thì sẽ cải thiện hơn rất nhiều. Tuy phần trên như vậy, phần thân dưới lại rất linh hoạt. Khớp háng mới không đẩy lên đẩy xuống được nhưng vẫn xoạc được hết cỡ, không như dòng Khải truyền không còn khớp ở mỗi bàn chân, nhưng tôi thấy cũng không ảnh hưởng nhiều. Nhìn chung thì biên độ khớp như vậy là đủ dùng, dù không được như tôi mong đợi. Khớp cũng cứng và chắc chắn hơn các dòng trước, điểm này đáng khen ngợi. Bây giờ tôi sẽ nói kỹ hơn về phụ kiện đi kèm. Bá diễm hào phích đao được phóng đại lên và ít chi tiết hơn bản trong phim. Thiết kế chuôi cũng trông giống đầu rồng hơn là đầu ngựa. Phần họng pháo và lưỡi đao thì được làm bằng nhựa trong và được sơn lên. Tôi nghĩ tạo hình cây đao thế này cũng có thể dùng như bá diễm pháo.
Bá diễm đề thì phần thân được đúc bằng nhựa trong và điêu khắc chi tiết. Màu sắc thì có phần đơn điệu, phần nắp màu đỏ và họng súng thì làm bằng nhựa dẻo. Bá diễm đề hơi khó gắn vì tôi cứ định gắn bàn tay vào là hắn lại tụt xuống. Hơi thất vọng vì trước khi mua tôi mong hai vũ khí có thể biến hình được như vũ khí của đế hoàng. Hai kiểu bàn tay thay thế là kiểu thả lỏng và kiểu cầm vũ khí. Tiếc là không có kiểu yeah của mã soái. Xuống đến khay dưới thì ta có đế và bầm lửa của mã soái. Bầm lửa thì gắn vào như bơm trắng vậy. Không nên quá bạo lực, khéo lựa một chút là được. Tôi xem review khác thì khớp bầm lửa rất cứng, nhưng khớp của tôi lại rất lỏng. Chắc cái này là do hên xui. Tráng một lớp sơn bóng móng tay thì nó sẽ cứng hơn. Liệp Khải cũng là dòng đầu tiên có phụ kiện hiệu ứng ở tất cả các mẫu. Trước đây hiệu ứng chỉ có thưa thớt ở Tornado, Atlas và Chiến Soái. Tôi vẫn đợi Audi phát hành tiến hóa bản Techno và Atlas. Đế trưng bày cũng có điểm mới, dùng chốt cắm vào lưng chứ không kẹp như các dòng trước nữa. Khớp ở cánh tay cũng rất khỏe. Để gắn mã soái vào đế thì các bạn tháo nắp ở lưng. Nhớ để ý cái nắp nhỏ dễ rơi mất. Cắm xong thì không xoay nghiêng người các thứ được nữa. Đáng lẽ Audi nên làm kiểu này từ dòng bổ tướng, vì đế kẹp không có chỗ nào để kẹp ở dòng bổ tướng cả. Cũng tội hai ông cải truyền không có đế kẹp tử tế. Phụ kiện như vậy thì có thể tạm chấp nhận được, nhưng tôi thấy vẫn hơi hụt hẫng. Tiếp theo các bạn cùng tôi quan sát một số tư thế tạo dáng nhé. Có thể nói tiến hóa bản mã soái là một trong những mẫu tiến hóa bản tốt nhất tính đến thời điểm hiện tại. Tuy có một số chỗ tôi chưa hài lòng, nhưng đây vẫn là một sản phẩm đáng đồng tiền bát gạo. Clip đến đây cũng đã dài rồi, nếu các bạn thích và quan tâm thì hãy ấn like, chia sẻ và đăng ký kênh. Nhớ đọc phần mô tả để cập nhật các tập các Get Sub Studio mới nhất. Nếu có góp ý chỉnh sửa, vui lòng để lại ở phần bình luận. Hẹn gặp lại các bạn ở những tập tiếp theo.